đường lâu không đi đường đầy cỏ dại người không qua lại người thành người dưng anh có còn yêu em nữa hay không sao em thấy cõi lòng anh băng giá hay là tại việc bộn bề hối hả nên mệt nhoài quên luôn cả hỏi thăm có bận gì cũng phải ngủ phải ăn em đâu có dành thời gian nhiều chứ trước khi đặt lưng xuống giường để ngủ nhắn cho em vài chữ cũng vui rồi cả ngày dài anh bỏ mặc chơi vơi chẳng thèm gọi chẳng một lời thăm hỏi không muốn nói nhưng ấm ức phải nói. Yêu nhau mà hay chỉ mỗi, em yêu. Nhiều khi em cứ nghĩ mình nghĩ nhiều. Nhưng hỏi thật, anh còn yêu không vậy? Hay giờ đã giống như câu nói ấy? Cần một lời từ tận đáy con tim. Em cứ ngỡ rằng mình mạnh mẽ lắm. Ngạo nghễ đời giữa cõi tạm phồn hoa. Có ngờ đâu dòng nước mắt nhạt nhòa. Chờ đêm xuống vỡ hòa ra nước nở. Gồng gánh mãi nỗi niềm tên duyên nợ. Năm tháng dài sao chẳng thể nguôi ngoai tình đã xa mà nỗi nhớ đan cài trong ký ức bóng hình ai in đậm người khuất nẻo xa mây mù ngàn dặm chắc bây giờ tình cảm cũng nhạt phai sao lòng em vẫn nặng nỗi u hoài đêm khuya vắng miệt mài dòng lệ tuổi ngày nối gót vẫn một mình lầm lũi hương chưa tàn sắc nào nguội bướm ong tim héo khô bởi tan nát cõi lòng đâu tha thiết mà mở lòng được nữa phần thì đã có hình hài chất chứa dẫu chẳng còn gì nữa để trông mong chỉ thương mình mang phận số long đong, cứ ôm mãi sợi tơ hồng đã đứt, đời bạc bẽo nên thành ra ngờ vực, hay cõi lòng em đã mất niềm tin, lỡ chót trao ai đó tấm chân tình, nhận gì chứ là trăm nghìn xa sót, yêu nào dám sợ lắm rồi hời hợt, đắng đót nhiều mà ngào ngọt bao nhiêu, anh chợt đến thắp bừng lên ngọn lửa, sưởi tim côi bớt một nửa tiêu điều, ngày vội vã tan trong chiều cỏ úa, gọi nồng nàn ngất lịm giữ hương yêu anh chợt đến giặt dìu nghe tôi kể, những thăng trầm thời dâu bể ước ao, bao kỷ niệm ê chề ngào ngọt thế, chỉ âm thầm chẳng câu nệ, tại sao, anh chợt đến tim khát khao tù tội, nhân duyên nào va vấp lối vào nhau, hay thấu được lời nguyện cầu, anh hỡi, để tháng ngày dệt từng sợi đậm sâu, anh chợt đến xua tan màu băng giá, gửi ngọt ngào để từ tạ tối tăm, như nắng hạn gửi mưa dầm mùa hạ, chưa đượm nồng mà ngỡ đã trăm năm. Em nhớ anh, nhớ giây phút êm đềm, nhớ cả lúc nửa đêm cùng tâm sự, kể nhau những buồn vui trong quá khứ, nhớ có lần mình ghép chữ thành thơ. Em nhớ anh, đầu óc cứ thẫn thờ, miệng tủm tỉm, mặt ngây ngô, ngáo đá. Họ cứ bảo em nay nhìn ngộ quá, cứ tà tà rồi lạ lẫm kiểu chi. Em nhớ anh, đêm tựa bách thầm thì, giờ này hắn đang làm gì vậy nhỉ? Hồng thấy gọi, chắc là đang thủ thỉ cùng em mưa em gió xí đã thèm nhớ thương nhiều nên vô cớ hờn ghen cứ lên lén đọc comment rồi lẫy dẫu đã biết anh nào đâu phải vậy mà làm mình làm mảy giống cành nanh em nhớ anh giấc ngủ chẳng an lành tại hình bóng quẩn quanh trong tâm trí có người bảo mất ngủ do vốn dĩ ở trong đầu đang suy nghĩ ai kia em muốn nói rằng hôm nay em mệt mượn vai người tựa chút để ngủ ngon anh lại bảo em đừng lo chi hết hãy an tâm để giấc mộng thật tròn trong cuộc sống có những điều giản dị ấy vậy mà lại hết mực dễ thương có đôi lúc ta thật là xa xỉ phất lờ đi coi chúng chỉ tầm thường một người nói chỉ cần một người hiểu một người đau người vội đến bên người như môi mếu khóe mi liền nặng trĩu để giọt buồn lần cuối đến hôn môi nếu như ví anh là giọt nước mắt em là môi em nguyện sẽ không buồn sẽ không khóc giữ anh bên em mãi để một đời môi mắt hóa người thương muốn khóc thì anh hãy cứ khóc đi đừng cố gắng giả vờ chi mạnh mẽ cứ thả hết muộn phiền vào dòng lệ trôi ra ngoài cho vơi nhẹ tâm can anh đừng chờ một câu nói ủi an rằng hãy nín là đàn ông đừng khóc ai cũng có những niềm đau khó nhọc để đêm về trằn trọc chẳng ngủ yên khóc đi anh chút hết mọi ưu phiền có uất ức hãy yếu mềm cho thỏa anh có thể đậy nụ cười với họ với em thì hãy cứ xóa hết ra, khóc cho vơi nỗi ra giết nhớ nhà, nhớ ba mẹ nhưng xa không về được, bờ vai đấy còn gánh gồng xuôi ngược, lo cho gia đình thiếu trước hụt sau, có em rồi anh hãy khóc thật lâu, đừng cố nuốt ngược dòng châu vào nữa, bờ vai nhỏ nhưng đủ cho anh tựa, đôi tay gầy lau nghẹn ứa cho anh, đường lâu không đi, đường đầy cỏ dại, người không qua lại, người thành người dưng, anh có còn yêu em nữa hay không? sao em thấy cõi lòng anh băng giá hay là tại việc bộn bề hối hả nên mệt nhoài quên luôn cả hỏi thăm có bận gì cũng phải ngủ phải ăn em đâu có dành thời gian nhiều chứ trước khi đặt lưng xuống giường để ngủ nhắn cho em vài chữ cũng vui rồi cả ngày dài anh bỏ mặc chơi vơi chẳng thèm gọi chẳng một lời thăm hỏi không muốn nói nhưng ấm ức phải nói yêu nhau mà hay chỉ mỗi em yêu nhiều khi em cứ nghĩ mình nghĩ nhiều nhưng hỏi thật anh còn yêu không vậy? Hay giờ đã giống như câu nói ấy? Cần một lời từ tận đáy con tim. Em cứ ngỡ rằng mình mạnh mẽ lắm. Ngạo nghễ đời giữa cõi tạm phồn hoa. Có ngờ đâu dòng nước mắt nhạt nhòa. Chờ đêm xuống vỡ hòa ra nức nở. Gồng gánh mãi nỗi niềm tên duyên nợ. Năm tháng dài sao chẳng thể nguôi ngoai. Tình đã xa mà nỗi nhớ đan cài. Trong ký ức bóng hình ai in đậm. Người khuất nẻo xa mây mù ngàn dặm chắc bây giờ tình cảm cũng nhạt phai sao lòng em vẫn nặng nỗi u hoài đêm khuya vắng miệt mài dòng lệ tuổi ngày nối gót vẫn một mình lầm lũi hương chưa tàn sắc nào nguội bướm ong tim héo khô bởi tan nát cõi lòng đâu tha thiết mà mở lòng được nữa phần thì đã có hình hài chất chứa dẫu chẳng còn gì nữa để trông mong chỉ thương mình mang phận số long đong cứ ôm mãi sợi tơ hồng đã đứt đời bạc bẽo nên thành ra ngờ vực hay cõi lòng em đã mất niềm tin, lỡ chốt trao ai đó tấm chân tình, nhận gì chứ là trăm nghìn xa sót, yêu nào dám sợ lắm rồi hời hợt, đắng đót nhiều mà ngào ngọt bao nhiêu, anh chợt đến thắp bừng lên ngọn lửa, sưởi tim côi bớt một nửa tiêu điều, ngày vội vã tan trong chiều cỏ úa, gọi nồng nàn ngất lịm giữ hương yêu, anh chợt đến giặt dìu nghe tôi kể, những thăng trầm thời dâu bể ước ao, bao kỷ niệm ê chề ngào ngọt thế chỉ âm thầm chẳng câu nệ tại sao anh chợt đến tim khát khao tù tội nhân duyên nào va vấp lối vào nhau hay thấu được lời nguyện cầu anh hỡi để tháng ngày dệt từng sợi đậm sâu anh chợt đến xua tan màu băng giá gửi ngọt ngào để từ tạ tối tăm như nắng hạn gửi mưa dầm mùa hạ chưa đượm nồng mà ngỡ đã trăm năm em nhớ anh nhớ giây phút êm đềm nhớ cả lúc nửa đêm cùng tâm sự kể nhau những buồn vui trong quá khứ nhớ có lần mình ghép chữ thành thơ em nhớ anh đầu óc cứ thẫn thờ miệng tủm tỉm mặt ngây ngô ngáo đá họ cứ bảo em nay nhìn ngộ quá cứ tà tà rồi lạ lẫm kiểu chi em nhớ anh đêm tựa bách thầm thì giờ này hắn đang làm gì vậy nhỉ hổng thấy gọi chắc là đang thủ thủy cùng em mưa em gió xí đã thèm nhớ thương nhiều nên vô cớ hờn ghen cứ lên lén đọc comment rồi lẫy dẫu đã biết anh nào đâu phải vậy mà làm mình làm mảy giống cành nanh em nhớ anh giấc ngủ chẳng an lành tại hình bóng quẩn quanh trong tâm trí có người bảo mất ngủ do vốn dĩ ở trong đầu đang suy nghĩ ai kia em muốn nói rằng hôm nay em mệt mượn vai người tựa chút để ngủ ngon anh lại bảo em đừng lo chi hết hãy an tâm để giấc mộng thật tròn trong cuộc sống có những điều giản dị ấy vậy mà lại hết mực dễ thương có đôi lúc ta thật là xa xỉ, phất lờ đi coi chúng chỉ tầm thường. Một người nói chỉ cần một người hiểu, một người đau người vội đến bên người, như môi mếu khóe mi liền nặng chịu, để giọt buồn lần cuối đến hôn môi. Nếu như vì anh là giọt nước mắt, em là môi em nguyện sẽ không buồn, sẽ không khóc giữ anh bên em mãi, để một đời môi mắt hóa người thương. Muốn khóc thì anh hãy cứ khóc đi, đừng cố gắng giả vờ chi mạnh mẽ cứ thả hết muộn phiền vào dòng lệ, trôi ra ngoài cho vơi nhẹ tâm can. Anh đừng chờ một câu nói ủi an, rằng hãy nín là đàn ông đừng khóc, ai cũng có những niềm đau khó nhọc, để đêm về trằn chọc chẳng ngủ yên. Khóc đi anh chút hết mọi ưu phiền, có uất ức hãy yếu mềm cho thỏa, anh có thể đậy nụ cười với họ, với em thì hãy cứ xóa hết ra, khóc cho vơi nỗi ra giết nhớ nhà, nhớ ba mẹ nhưng xa không về được bờ vai đấy còn gánh gồng xuôi ngược, lo cho gia đình thiếu trước hụt sau. Có em rồi anh hãy khóc thật lâu, đừng cố nuốt ngược dòng châu vào nữa. Bờ vai nhỏ nhưng đủ cho anh tựa, đôi tay gầy lau nghẹn ứa cho anh. Đường lâu không đi, đường đầy cỏ dại, người không qua lại, người thành người dưng, anh có còn yêu em nữa hay không? Sao em thấy cõi lòng anh băng giá? Hay là tại việc bộn bề hối hả? Nên mệt nhoài quên luôn cả hỏi thăm có bận gì cũng phải ngủ phải ăn em đâu có dành thời gian nhiều chứ trước khi đặt lưng xuống giường để ngủ nhắn cho em vài chữ cũng vui rồi cả ngày dài anh bỏ mặc chơi vơi chẳng thèm gọi chẳng một lời thăm hỏi không muốn nói nhưng ấm ức phải nói yêu nhau mà hay chỉ mỗi em yêu nhiều khi em cứ nghĩ mình nghĩ nhiều nhưng hỏi thật anh còn yêu không vậy hay giờ đã giống như